mọi người, mình là Thảo Nari. Mời mọi người vào thăm nhà mình nhé. Mình đang mong muốn tìm một chiếc ghế thông minh giá tầm trung phù hợp với người trẻ như mình, đặc biệt là màu sắc content dễ thương, phù hợp với tính cách của mình, cũng như là chất lượng ngồi cũng phải ok một chút. Wow, mình ngồi thử nhá. Wow, mình thấy có chiếc ghế màu hồng trắng như này từ lâu lắm rồi. Đây là chiếc ghế mà mình cực kỳ ưng ý từ kiểu dáng đến màu sắc, đặc biệt là màu trắng hồng, rất phù hợp với những người dễ thương như mình. Đặc biệt của mình khi ngồi trên chiếc ghế này rất là êm và rất là thoải mái, đặc biệt là công việc của mình là streamer ấy, nên mà mỗi lần mình ngồi rất là lâu và mình hay bị mỏi lưng ấy, nên là mình cảm thấy là chiếc ghế này cũng rất phù hợp với mình và hỗ trợ cho mình trong những buổi livestream. Các bạn có biết phụ kiện nào phù hợp với chiếc ghế này không? Thì đúng rồi. Nó ưa được cái tay. Ghế của chiếc tay nghe này rất là phù hợp với những người yêu thích sự dễ thương như mình, đặc biệt là màu hồng không truyền tâm về cái ghế này. Chiếc tai nghe này đeo rất là êm nha mọi người ơi. Đây, nó ôm hết tai và không làm mình cảm giác thấy là bị đau hay là bị khó chịu á. Chất âm của tai nghe này là âm bass thì rất là sâu và chép thì không quá chói tai. Đặc biệt là đeo tai nghe này các bạn để mắc con nghe cực kỳ là thích luôn ý. Thật sự là mình rất yêu thích bộ sản phẩm này các bạn ạ. Lần đầu tiên mình thấy một bộ sản phẩm mà nó tông truyền tông lại còn đúng với màu mình yêu thích nữa. Cảm giác như là bộ sản phẩm này sinh ra là để dành cho mình vậy.